Quê hương là gì hả mẹ? Mà cô giáo dạy phải yêu. Quê hương là gì hả mẹ? Ai đi xa cũng nhớ nhiều. Quê hương là cầu tre nhỏ, mẹ về nón lá nghiêng tre, là hương hoa đồng cỏ nội bay trong giấc ngủ đêm hè. Làng tôi ở vốn là nghề chảy nước bao bây cách biển nửa ngành sông. Khi trời trong gió nhẹ sớm hay hồng, dân trai tráng bơi thuyền đi đánh cá. Ngày hôm sau ồn ào trên bến đỗ, các dân làng tấp nập đón ghe về. Nhờ ông trời thuyền lặng cá đầy ghe, những con cá tươi ngon hơn bạc trắng. Sau đỏ ngầu đôi mắt, cha nào cần mấy giọt phù sa, sợi cát nào đã đắp mộ con tôi, bão giông nào cắt xé thịt da, con còn chưa được cất tiếng chào đời. Cha ước mình cũng bị lũ cuốn trôi, quê mình trắng xóa lũ rồi, mình ở đâu, con ở đâu? Cây rừng hiên ngang đứng thẳng, cuộc chiến ngàn năm chưa bao giờ cân sức. Vai kề cận vai, đỡ nhau gánh nặng, lòng sưởi ấm lòng trong cuộc loạn sóng dông. Con người dũng cảm.
đã hy sinh, chẳng còn một phần ngàn tia hy vọng. Đóng tinh đau cả nước bàng hoàng, rừng ngã xuống rồi người ngã xuống, lũ trào dâng đau buồn trào dâng, đất lở màu đau, nước lũ màu tàn phá, chỉ đau thương có máu đỏ bầm. Trôi nhiều thứ, nhưng tình người còn mãi với non sông.